Sức khỏe tâm an, mến chào cô chú cùng anh chị em. Heo quay chai, da giòn, không tách lớp. Hôm nay Tâm An chia sẻ cách làm heo quay chai. Công thức làm cái heo quay này, ngày xưa Tâm An còn làm nhà hàng buffet chai. Nếu cô chú anh chị em mình thấy thích thì cùng Tâm An vào bếp thực hiện cách làm. Ở đây mình có 6 lát heo chai, tương đương khoảng 50g. Giờ mình sẽ cho nước vô ngâm. Anh chị em mình có thể ngâm bằng nước ấm thì nó sẽ nhanh hơn. Mình ngâm ở trong nước khoảng 30 phút là cái phần sườn non này nó sẽ mềm. Tiếp theo mình có một chén bột gạo và một chén bột năng, 400ml nước cốt dừa. Nếu anh chị em mình không dùng nước béo nhiều thì mình có thể giảm cái nước cốt dừa, mình tăng thêm một ít nước lọc vô. Bột gạo với bột năng mình đong vung cái chén lên như vậy nè, nó khoảng 130g. Hai chén bột này tương đương khoảng 260g. Giờ mình cho cái phần nước cốt dừa vô luôn. Lúc trước Tâm An còn làm nhà hàng buffet chai cái món heo quay chai này nè, khách thích lắm luôn. Giờ mình khuấy cái phần bột này cho nó tan đều ra. Mình khuấy bột tránh để cái bột nó bị óc trâu nha. Mình cho vô bột này nửa muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê đường, một ít bột ngọt. Nếu mình không dùng bột ngọt thì mình khỏi cho vô. Giờ mình tiếp tục khuấy để cho cái phần gia vị nó tan ra, cũng như là tránh để cái bột nó bị óc trâu. Anh chị mình lấy cái muỗng nè, múc cái phần bột. Thấy cái phần bột của mình nó chảy xuống như vậy là vừa rồi. Bột ở đây nó cũng đã mịn rồi. Giờ mình sẽ chia hai cái phần bột này ra. Một chén là mình làm cái phần mỡ, một chén còn lại là mình làm cái phần nạc. Cái sườn non mình ngâm được 30 phút rồi. Bây giờ mình sẽ vắt ráo cái phần sườn này. Tâm An cũng cố gắng làm video ngắn nhất, nhưng mà do cái heo quay chai nó chọn nguyên một bộ, cho nên video nó gần 12 phút. Cái sườn non sau khi mình vắt ráo rồi mình lấy cái nĩa mình xé ra như vậy nè, nó sẽ nhanh hơn là mình xé tay. Nếu anh chị em mình không thích xé cái phần sườn non mình cũng có thể để nguyên một miếng. Tuy nhiên là nguyên một miếng khi mình cắt ra nó sẽ không có đẹp, nên Tâm An xé ra như vậy để cái miếng heo quay của mình nó vừa ngon mà nó lại vừa đẹp nữa. Mình sẽ nêm vô trong sườn non này 2 muỗng canh nước tương. Tiếp theo 10g tỏi băm, 10g hành tím. Nếu anh chị em mình không dùng hành tỏi thì mình thế vô là hành boro. Tiếp đến 1/3 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Mình cho bột ngũ vị hương vô để nó tăng lên cái mùi heo quay. Mình cho vô thêm 2/3 muỗng cà phê đường. Giờ mình sẽ trộn cái phần thịt chay này cho nó thấm gia vị. Nếu anh chị em mình dùng đậm đà mình có thể tăng thêm một ít nước tương nữa. Cái phần bột mình đã chia đôi giờ mình khuấy lên để cái phần bột nó đều rồi mình chế vô trong cái phần thịt chay này. Mình sẽ tạo hình trước cái phần thịt nạc. Mình cho bột hết vô luôn. Nếu anh chị em mình muốn cái màu thịt nó đậm thì mình có thể cho thêm một ít nước tương hoặc là thêm một ít bột ngũ vị hương để cái màu thịt cho nó đậm. Tuy nhiên là Tâm An làm cũng vừa chừng thôi. Cho thêm một ít tiêu xay để cho nó thơm. Giờ mình trộn lên cho nó đều. Sau đó mình sẽ đi hấp trước cái phần thịt nạc. Khuôn làm heo quay mình sử dụng khuôn hình chữ nhật. Cái độ cao của nó là 4cm và cái chiều dài của nó là 18cm. Mình lót ở bên trong một miếng giấy nến. Giờ mình sẽ cho cái phần thịt vô mình hấp trước. Nếu mình không có cái giấy nến mình có thể quét một cái lớp dầu ở dưới cái đáy khuôn. Mình cầm cái khuôn lên, mình cho nó rớt xuống vậy nè, để những cái bọt khí nó được bể ra.
Mình cho vô sửng, mình đậy nắp lại, mình hấp cái phần thịt nạc này 10 phút. Cái chén bột mình làm mỡ heo giờ mình cũng khuấy lên cho nó đều. Phần thịt nạc mình hấp được 10 phút rồi, giờ mình mở nắp ra. Giờ mình cho cái chén bột trắng lên trên để mình tạo cái lớp mỡ. Với cái cách này thì cái món heo quay của mình nó không có bị tách lớp. Giờ mình đậy nắp lại, tiếp tục mình hấp thêm 25 phút. Để tạo cái phần da heo chay mình sử dụng một ổ bánh mì. Mình sẽ cắt bỏ 2 cái phần đầu của ổ bánh mì đi. Rồi mình cắt thêm một đường ở trên cái bề mặt ổ bánh mì. Với cái cách này là mình lấy nguyên một cái lát bánh mì luôn, nó không có bị bể ra. Bây giờ mình sẽ lấy cái phần ruột ổ bánh mì mình bỏ ra ngoài. Mình lấy cái phần ruột ra như vậy nè. Lát cái phần da heo của mình nó mỏng mà nó rất là giòn. Giờ mình lấy cây lăn, mình cán cái lát bánh mì để cho nó nằm cố định lại. Mình cán mỏng ra như vậy là mình có một cái lớp da heo giòn tan luôn. Ăn chay mà còn nghĩ tới heo quay nữa, mà giòn tan luôn mới chịu nha. Heo quay tổng cộng mình hấp được 35 phút rồi. Giờ mình mở nắp ra. Anh chị em mình lấy cây đũa nè, mình xiên vô. Mình thấy ở bên trong nó trong rồi. Như vậy là phần heo đã chín ha. Mình lấy cái miếng bánh mì mình đo vô cái khuôn. Mình thấy nó to quá thì mình tỉa bớt. Mình cắt cái lát bánh mì cho nó bằng cái khuôn. Rồi mình lát lên trên cái bề mặt. Cái chỗ nào mà nó còn trống mình lấy những cái miếng bánh mì vụn mình lắp vô cho nó đầy đặn hết luôn. Giờ mình lấy cái sạn nè, mình ấn cái miếng bánh mì xuống để cho nó kết dính lại, nó không có bị tách rời ra. Ngay thời điểm này anh chị mình ấn xuống nó dễ lắm. Ở trên cái bề mặt da mình sẽ dùng một ít màu điều, mình quét lên. Mình lấy cây cọ nè, thấm miếng dầu màu điều, cái mình quét lên cho nó đều hết cái bề mặt. Mình tạo màu lên vậy để cái phần da của mình cho nó bắt mắt mà nó cũng đẹp nữa. Công thức cho cái món heo quay chay này nè, Tâm An để dưới phần mô tả. Cô chú anh chị mình vào tham khảo nguyên liệu thì mình làm dễ dàng lắm. Mình tạo xong cái phần da heo anh chị mình sẽ đậy nắp lại, mình hấp thêm 5 phút nữa. Khi mình hấp thêm 5 phút vậy nè thì cái phần da heo nó sẽ không có bị tách lớp ra. Heo quay mình hấp thêm 5 phút rồi đó. Bây giờ mình mở nắp ra. Tổng thời lượng là mình hấp 40 phút. Heo sau khi mình hấp xong anh chị mình phải chờ nó thật là nguội rồi mình mới lấy ra. Nếu mà nó còn nóng mình lấy ra nó dễ bị bể ra lắm. Rồi nó mềm nó cũng khó cắt nữa. Nên mình phải chờ nó thật là nguội rồi mình sẽ lấy ra. Heo quay ở đây Tâm An để nó nguội rồi. Giờ mình sẽ lấy nó ra. Mình lấy cái dĩa mình lót bên dưới, mình úp nó xuống. Nó nguội rồi mình lấy ra rất là dễ. Nếu anh chị mình không có giấy nến thì mình quét một lớp dầu, mình lấy ra nó cũng dễ lắm. Giờ mình đặt nó lên tấm thớt, anh chị mình chia đều ra. Mình sẽ cắt từng miếng, nó dày khoảng 3 đến 4 cm. Cái khuôn heo quay này mình sẽ cắt ra làm 3 miếng. Mình cắt ra trước như vậy nè, lát mình chiên nó cũng dễ. Nếu cô chú anh chị mình làm nhiều thì mình để trong ngăn mát tủ lạnh hoặc là mình cho ngăn đông, mình bảo quản nó. Để bảo quản cái heo quay chay anh chị mình lấy cái màng bọc nè, mình bọc cái phần heo quay lại, rồi mình cho vô ngăn đông hoặc là ngăn mát. Nếu mà mình để ngăn đông thì trước khi dùng mình lấy ra mình xả đông, rồi mình sẽ chiên lại. Để chiên cái heo quay chay anh chị mình chiên dầu nhiều một chút. Mình chiên 2 miếng thôi, còn một miếng thì mình sẽ bảo quản trong ngăn đông. Khi anh chị mình chiên mình để lửa trung bình thôi, mình đừng có để lửa lớn quá nha. Mình cứ chiên từ từ thôi, lát cái phần da nó bung lên mà nó giòn, rồi cái phần thịt nó cũng giòn nữa.
Cô chú anh chị mình thấy cái món heo quay này có hấp dẫn không nè? Mình chiên khoảng 7 phút là cái phần da nó giòn, rồi cái phần thịt nó cũng giòn nữa. Giờ nó giòn rồi, Tâm An lấy ra luôn. Nhìn cái miếng heo quay, quá chừng là hấp dẫn luôn. Ngon ghê chưa? Ăn chay mà còn ngon hơn ăn mặn luôn. Để giờ Tâm An cắt ra từng lát heo nè, nó giòn rụm luôn. Anh chị mình cắt dày khoảng 1 phân hoặc là 1,5 phân, tùy thích mình nha. Cắt lát dày, xong mình cắt lát mỏng luôn. Mình cắt lát dày hay lát mỏng gì nó cũng không có bị tách lớp hết. Những ngày chay, cô chú anh chị em mình lưu lại công thức heo quay chay này để mình làm những món ngon cho gia đình thưởng thức. Nếu cô chú anh chị em mình thấy thích video Tâm An chia sẻ thì cho Tâm An xin một cái đăng ký và một cái like, vì đó là động lực để có thể ra nhiều video tốt nhất. Heo quay chay, da giòn, nhìn y như là heo quay thiệt luôn. Mình ăn kèm với cơm nóng hoặc là bánh hỏi, bún cũng đều rất ngon. Bây giờ Tâm An mời cô chú cùng anh chị em mình dùng món heo quay chay này nha. Mình có thể chấm với tương ớt nè, hoặc là nước tương. Món nào mình chấm nó cũng ngon. Nó rất là thơm, nó vừa có nước cốt dừa, rồi nó có thêm cái mùi ngũ vị hương nữa đó. Nó y như là heo quay thiệt luôn. Ngon quá chừng luôn, giòn rụm. Và video cách làm heo quay chay hôm nay Tâm An chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại.